Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mò Game. Tình yêu thương, tình đồng chí, các thể loại tình đều đã có muôn vàn video rồi. Thế còn các mối thù thì sao nhỉ? Các anh Mọt mới nói cho em gái Mọt một điều bất ngờ rằng trong lịch sử ngành game có những mối tình bạc đầu răng long, thì bên cạnh đó cũng có những mối thù không đội trời chung kéo dài suốt kiếp luôn đó. Các bạn có tò mò nhân vật nào mà ghét nhau đến thế không? Hãy cùng em gái Mọt tìm hiểu ngay bây giờ nhé! Ây da, bạn có thấy cái cảnh trên quen hay không? Kể từ khi xu hướng đối kháng trong cái trò chơi điện tử ngày càng mở rộng, trong những ngày mà PUBG, Fortnite hay Naraka Playpoint đang làm mưa làm gió thì người ta có thể kiếm được rất nhiều kẻ thù ở trong thế giới game. Kẻ thù ở trong game thì muôn hình dạng trạng, đó có thể là Yasuo 15GG hay kẻ giành mất gà của bạn, khiến chuỗi chiến thắng của bạn bị cắt đứt một cách vô duyên thúi, hoặc có khi chỉ đơn giản là đọc chat của nhau rồi thấy ngứa mắt trong các máy chủ công cộng. Nơi danh tính được giữ bí ẩn khiến độ khó tính của con người có dịp nâng cao. Tuy nhiên, dù có khó chịu với nhau như thế nào đi chăng nữa thì kẻ thù ở đây chỉ là một khái niệm bông đùa. Còn nếu nói về các mối thù không đội trời chung thì mời bạn ngồi xuống đây để Mọt kể cho nghe về những mối thâm thù huyền thoại trong lịch sử của trò chơi điện tử. Trong suốt chiều dài của lịch sử ngành công nghiệp game, chúng ta có thể thấy được nhiều mối thâm thù vô cùng thú vị và hấp dẫn, với đủ loại lý do khác nhau. Có một kẻ tóc ngắn lại vuốt keo dựng đứng như lông nhím, y sử dụng một cây cự kiếm siêu to khổng lồ. Như một lẽ tất yếu, gã sẽ thấy ngứa mắt với thằng cha nào đó nhìn thật là yếu điệu với mái tóc dài màu bạc và thanh Masamune mỏng như lá lứa. Thế là họ trở thành kẻ thù của nhau suốt hơn 20 năm. Thậm chí khi bản remake của trò chơi đó ra đời, nhiều game thủ đã ủng hộ một đĩa chỉ với hai lý do. Một là để xem ai đó chết với định dạng Full HD. Hai, tiếp theo là xem mối thù không đội trời chung của hai ông anh này sẽ ra sao với nền tảng đồ họa tiên tiến nhất. Cũng có khi vấn đề không nằm ở đầu tóc mà là tín ngưỡng. Cái này thì thật khó nói, nhưng trong bất kỳ trường hợp nào, ý tưởng về các mối thù truyền kiếp luôn là điểm thu hút trong các trò chơi điện tử cổ điển. Với xu hướng trình bày theo kiểu đánh nhanh, rút gọn, chốt đơn lẹ làng để tiết kiệm thời gian lẫn chi phí, cái nội dung giải trí bắt đầu xem nhẹ việc xây dựng kịch bản chỉnh chu cho các mối thù truyền kiếp. Không chỉ riêng ở trò chơi điện tử, có thể thấy trong nhiều sản phẩm văn hóa khác như là phim ảnh, truyện tranh hay thậm chí là show đồ vật Mỹ, các mối thù giữa hai nhân vật trọng tâm được xây dựng ngày càng hời hợt và kém hấp dẫn. Rất ít các tác phẩm có thể làm nổi bật lên sự thú vị khi mà miêu tả về các cuộc xung đột lâu dài, không hồi kết giữa hai con người, hai tư tưởng hay thậm chí là hai ý thức hệ. Đó cũng là lý do vì sao các mối thù không đội trời chung được liệt kê dưới đây đã trở thành huyền thoại. Alucard vs Dracula trong Castlevania. Ngày xưa, coi phim TVB, đặc biệt là phim cổ trang, tôi rất ấn tượng với câu nói kiếp trước không thù oán thì kiếp này đâu có là cha con, để mô tả về mối quan hệ xung đột như nước với lửa giữa ông già và cậu quý tử. Cứ tưởng đâu đây chỉ là một câu nói để xoa dịu sự xung đột giữa hai thế hệ, nhưng mà thực tế nha, không thiếu những trường hợp như vậy trong trò chơi điện tử. Trường hợp sớm nhất mà người ta có thể chứng kiến chính là cảnh mối thù không đội trời chung của ông bố Dracula và thằng con trời đánh Alucard. Nếu bạn để ý thì tên cha viết ngược lại sẽ thành tên của con, ngầm nhắc nhở rằng hai cá thể này hầu như trái ngược nhau về mọi mặt. Có tên họ đầy đủ là Adrian Fahrenheit Tapes, nhưng mà chắc chắn chỉ có fan cứng mới nhớ rõ được đầy đủ. Còn đại đa số dân chơi Castlevania thì gọi hắn là Alucard. Là đứa con lai nửa người nửa ma cà rồng của bá tước Dracula Vlad Tepes và Lisa, người vợ thứ hai của ông. Xuất thân dòng dõi trong Anh thế Việt, nếu ở trong các tác phẩm ngôn tình thì hẳn Alucard là ví dụ điển hình của cụm từ cao phú soái, bao gồm cao to, giàu có, đẹp trai. Cụm từ này chuyên dùng để chỉ mấy cái anh chàng đại gia, vừa trẻ đẹp lại vừa giàu có lại vừa tri thức nữa. Thế nhưng, cuộc sống của y nhanh chóng thay đổi khi trong một lần ông già Dracula đi vắng, bà Lisa đã bị đám dân làng ngu muội đem đi thiêu sống vì cho rằng bà là phù thủy. Mối hận mất vợ khiến cho bá tước Dracula ngày càng trở nên hà khắc với nhân loại và luôn gieo vào đầu Alucard những tư tưởng hiếu chiến với hy vọng rằng anh sẽ chiến đấu để tiêu diệt con người và trả thù cho bà Lisa.
nhưng mà đáng tiếc công sức của ngài bá tước đã sớm trở thành cái ông cóc khi phần nhân tính trong lòng đứa con trai của ông quá mạnh mẽ. Đó là còn chưa kể đến việc anh có một người mẹ vô cùng thiện lương, ngay cả trong lúc bị thiêu cháy bởi ngọn lửa hung tàn, bà vẫn cố gắng nhắn nhủ lại đừng làm hại nhân loại. Họ không thực sự xấu xa, chỉ là quá vô tri ngu muội và quá sợ hãi để mà hiểu thôi. Từ lúc được debut trong Castlevania 3 Dracula Curse với tư cách là một nhân vật phụ và sau đó là nhân vật chính của Castlevania Symphony of the Night, Alucard luôn chứng tỏ bản thân mình sinh ra là để chọc cho ông già mình tức chết đó mà. Ông già muốn giết người, anh sẽ cứu người. Ông già muốn tiêu diệt nhân loại, anh sẽ bảo vệ họ bằng mọi giá. Tất nhiên, nói họ có mối thù không đội trời chung thì cũng hơi quá đó. Bởi dù sao họ vẫn là cha con, thậm chí cả hai cha con có nhiều điểm tương đồng trong tính cách. Ví dụ nha, như Alucard cũng có thể trở nên vô cùng tàn nhẫn nếu thật sự bị chọc giận. Tính cách này tương tự như ông bố. Theo đó anh ta sẵn sàng xiên cọc con người mà không cảm thấy ghê tai. Chi tiết này được thể hiện rõ nhất ở cuối mùa 3 là phim hoạt hình Castlevania trên Netflix. Nếu thích, bạn có thể xem thêm cho biết, vì ở trong game, Alucard chỉ được miêu tả là một kẻ lạnh lùng, ít nói và có quyết tâm cao độ với mục tiêu mà bản thân theo đuổi, chứ không kinh dị như trong phim. I'm killing my boy. Cloud vs Sephiroth trong Final Fantasy VII. Một kẻ tóc ngắn và có vẻ khá cứng, đến mức lúc nào mái đầu cũng dựng đứng như là lông nhím, dù chính chủ thề thốt không bao giờ dùng gel vuốt tóc. Một kẻ tóc dài óng ả và thậm chí khiến mọi phụ nữ trong Final Fantasy VII phải ghen tị với độ suông mượt khủng khiếp dù chưa từng dùng sinh siêu ngày nào ở trong đời. Kẻ tóc ngắn xuất thân từ vùng nông thôn, hắn bắt đầu cuộc hành trình của mình từ một thôn làng hẻo lánh và bé nhỏ đâu đó tại vùng núi Nibelheim. Hắn thần tượng gã tóc dài và quyết tâm lên thành phố để gia nhập đội quân Soldier của Shinra, nơi mà thần tượng của mình đang là chiến binh hạng nhất. Đọc tới đây thì ai cũng biết đó là mối quan hệ giữa fan Cloud và idol Sephiroth rồi đúng không? Trước khi trở thành hai kẻ thù không đội trời chung vì Sephiroth đã ra tay quá tàn ác với Aerith, thì có nằm mơ Cloud cũng không ngờ được định mệnh là có thể dẫn dắt mình trên con đường ngoằn ngoèo đến như vậy. Anh ta chỉ đơn giản là muốn trở nên mạnh mẽ như thần tượng của mình, nhưng sau khi gia nhập Soldier thì Cloud phát hiện ra cuộc sống tại Midgar nó xô bồ và phức tạp hơn thôn làng Nibelheim của mình nhiều lắm. Hẳn là anh không ngờ mình phải trải qua nhiều thứ đến như vậy, từ đau khổ, chết chóc, hy sinh, thậm chí bản thân bị trở thành vật thí nghiệm cho tiến sĩ Hojo để cấy vào tế bào Genova. Cuộc thử nghiệm này cùng với việc bị nhiễm độc mãn tính Mako khiến cho Cloud bị lẫn lộn ký ức và nhân cách với Zack, đồng thời gián tiếp sở hữu luôn sự kiêu ngạo và ích kỷ mà anh cho rằng một soldier hạng nhất xứng đáng được có. Trải qua một cuộc hành trình dài, Cloud dần dần hồi phục được bản tính nguyên sơ của mình, nhưng lại cảm thấy khó để chấp nhận chuyện bản thân từng hành xử như thế, dẫn đến việc thanh niên này có xu hướng trầm lặng và yêu thích lánh đời ẩn dật. Trái với Cloud, Sephiroth đã được định sẵn sẽ đứng trên đỉnh cao, kể cả trước và sau khi hắn hoàn toàn chìm vào cơn điên loạn. Hắn là một soldier kiểu mẫu và mạnh mẽ nhất, chính vì vậy cũng được tôn kính vì sức mạnh và ca ngợi như một anh hùng. Cho đến khi hắn tự điều tra khám phá ra nguồn gốc của mình, tin rằng bản thân là người cuối cùng của chủng tộc Cetra cổ đại. Trong cơn điên loạn, Sephiroth quyết định trả thù nhân loại với mục tiêu cuối cùng là trở thành chúa tể của planet. Bên cạnh việc thống trị thế giới, mục tiêu của Sephiroth cũng bao gồm việc đánh bại Cloud, người ngày xưa từng là fan hâm mộ nhưng sau này biến thành kẻ mà hắn không thể ưa được khi cứ liên tục phá vỡ kế hoạch của Sephiroth. Với mục tiêu phụ nhưng rất quan trọng này, Sephiroth dĩ nhiên là sẽ được mô tả như kẻ thù không đội trời chung với Cloud rồi. Vậy Sephiroth có căm ghét Cloud không? Đáp án là có nha, và rất là nhiều nữa, bởi khi ở dạng linh hồn, hắn thậm chí còn dùng sự căm ghét này như một loại chấp niệm để khiến bản thân mình không bị đồng hóa trong dòng livestream. Bước đầu, Sephiroth đã thành công khi giữ được ý thức và tận dụng livestream để gieo rắc căn bệnh Geostigma khắp planet. Và về sau, sự hư cấu vượt ngưỡng cho phép khi từ linh hồn, hắn có thể tận dụng sự căm ghét với Cloud để hồi sinh trở lại thành thực thể đi trả thù. Vậy mới ghê. Trận chiến thách thức mọi định lực vật lý giữa hai kẻ thù không đội trời chung cuối cùng cũng kết thúc bằng việc Sephiroth đất con mẹ đã bại. Nhưng mà trước khi tan biến, gã cũng không quên ném vào mặt kẻ thù không đội trời chung một câu thoại rất là ngầu và đi vào lòng người hâm mộ. Ta không bao giờ chỉ là một hồi ức. 私は思い出にはならないさ。Assassin vs Templar trong Assassin's Creed.
Cuộc xung đột mấy chục ngàn năm giữa hai tổ chức Assassin và Templar là sự kiện hoàn toàn hư cấu bởi biên kịch tại Ubisoft, nhưng nó lại cực kỳ hấp dẫn ngang. Nếu như ý tưởng về hội sát thủ trong Assassin's Creed của Ubisoft là một ý tưởng ngẫu nhiên xuất phát ở trong quá trình tìm hiểu về vùng đất Ba Tư cổ đại, thì câu chuyện về các hiệp sĩ dòng đền lại trái ngược hoàn toàn khi dựa trên rất nhiều nhân vật có thiệt ở trong lịch sử. Vấn đề mà những người yêu thích muốn tìm hiểu về lịch sử thắc mắc chính là vì sao Templar lại trở thành kẻ thù không đội trời chung với Assassins mà không phải là bất kỳ một đoàn thể quân sự kiêm tôn giáo, tức là giáo binh đoàn nào đó như là hiệp sĩ cứu tế Hospitaliers hay các hiệp sĩ dòng German Teutonic. Đáp án cho câu hỏi này không nằm ngoài hai lẽ như sau. Đầu tiên, Templar chính là lực lượng chủ yếu phải đối đầu trực tiếp với Assassin, một tổ chức quân sự có thật tại Syria vào thế kỷ thứ 11 do Hassan al-Sabah, một người Hồi giáo theo dòng Shia, thành lập ra. Ban đầu, Assassin có nhiệm vụ trừ khử những kẻ đối lập với Hassan al-Sabah. Nhưng về sau, khi các vương quốc theo Kitô giáo tại châu Âu tổ chức thập tự chinh theo lời kêu gọi của giáo hoàng Urban đệ nhị để giành lại vùng đất thánh từ tay người Hồi giáo, thì tổ chức này cũng kiêm luôn việc ám sát các tướng lĩnh quan trọng của phe thập tự. Thứ hai, bởi vì thập tự chinh diễn ra nhiều lần từ thế kỷ thứ 11 đến thế kỷ thứ 13 với sự tham gia góp mặt của nhiều lực lượng quân sự kiềm tôn giáo khác nhau, cho nên xung quanh cuộc thánh chiến nói chung lẫn hội Templar nói riêng cũng có khá nhiều câu chuyện giả sử huyền bí chẳng kém gì hội sát thủ. Ban đầu, Assassin vs Templar tưởng như chỉ là mối thù không đội trời chung với hai thế lực quân sự kiêm tôn giáo khi tranh giành vùng đất Jerusalem. Tuy nhiên, trong các phiên bản sau của trò chơi, chúng ta sẽ càng ngày càng thấy lú bởi dường như dây mơ rễ má của vụ việc này bắt đầu vượt xa nhận thức thông thường và bắt đầu tiến vào cái tầm vũ trụ. Quả nhiên là đoán không sai đâu ha. Đến phần 3 của Assassin's Creed, ngoài mặt là tìm hiểu về cuộc đời của vị tổ tiên Ra'en Nakiton tại Bắc Mỹ, nhưng thực tế là khám phá những cuộc xung đột giữa chủng tộc Isu và con người cổ đại của một nền văn minh vô cùng tân tiến cách đây gần 78.000 năm. Nhìn chung khá là phức tạp, nhưng cuối cùng chả hiểu kiểu mẹ gì mà một ông thì hô hào ta bước đi trong bóng tối để phụng sự ánh sáng và tự do, trong khi kẻ còn lại cứ khăng khăng tự do là nguồn gốc của sự suy đồi và mọi thứ chỉ tốt đẹp nếu được kiểm soát chặt chẽ. Lý niệm đối nghịch hoàn toàn, đồng thời không thể thuyết phục đối phương bằng lời nói. Dĩ nhiên, bạo lực là phương án khả dĩ cuối cùng để lựa chọn, dẫn đến kết cục Assassin và Templar trở thành những kẻ thù không đội trời chung. Về mặt nào đó nha, có lẽ câu nói chua chát mà Ezio thốt ra trong Assassin's Creed 2 chính là câu trả lời xác đáng nhất cho khúc mắc ai đúng ai sai trong cái thế giới điên rồ này. Nothing is true, everything is permitted. Không có gì là đúng, tất cả chỉ là sự thừa nhận. By morality or law, remember, Everything is permitted. Không thể phủ nhận trò chơi mang tên Assassin's Creed tính điều của sát thủ. Thế nên, việc nâng Assassin và đồng thời diệm Templar là chuyện tất yếu. Ngoài thực tế, vai trò lịch sử của hội hiệp sĩ dòng đền trong những cuộc thập tự chinh là hoàn toàn không thể phủ nhận. Những nội dung mà Assassin's Creed mang đến cho game thủ chỉ là cái nhìn phiến diện ở trong vai trò một thành viên hội sát thủ, một ý niệm có thể đúng cũng có thể sai, hoàn toàn phụ thuộc vào việc ta chọn vị trí đứng của mình từ góc độ nào để quan sát sự việc mà thôi. Ryu vs Ken trong Street Fighter. Nếu Assassin và Templar là mối thù không đội trời chung đúng nghĩa, thì trường hợp của Ryu và Ken là mang hơi hướng của một cuộc cạnh tranh võ thực lành mạnh, nơi tinh thần thượng võ của mỗi đấu sĩ được đề cao hơn hết thảy, dù cuối cùng cái trận chiến này vẫn vô cùng kịch liệt. Ít nhất là cũng đủ sức kích thích cho khán giả để đưa hai ông anh vào danh sách kẻ thù không đội trời chung. Đầu tiên, phải nói là Ryu và Ken không có thù oán gì với nhau, thậm chí họ còn là bạn bè rất thân thiết. Nhưng chẳng hiểu sao cứ mỗi lần một trong hai nhân vật này bị hắc hóa thì lại rất yêu thích tìm đến kẻ kia để làm thịt. Và như một lẽ tất yếu, cuối cùng ta làm sao có thể thắng chánh. Phiên bản hắc ám luôn bại trận dưới tay người bạn của mình để trở về đường ngai nẻo chánh. Và cả hai lại thân thiết với nhau hơn nữa sau mỗi lần choảng nhau tơi tả. Về mặt tính cách, Ryu được miêu tả là một võ sĩ khắc khổ, người tập trung cao độ vào việc tập luyện và nghiêm túc với mỗi trận chiến, với mục đích trở thành người mạnh mẽ nhất trong khả năng của bản thân. Chính sức mạnh siêu việt của Ryu đã khiến anh trở thành mục tiêu săn đuổi của các tập đoàn tội phạm, mà điển hình là đám Shadaloo dưới sự lãnh đạo của em Bison. Ken cũng giống như Ryu, muốn chiến đấu với các đối thủ khác để trở nên mạnh mẽ hơn, nhưng tay võ sĩ Huê Kỳ này lại có thái độ cà lơ phất phơ hơn ông bạn thân của mình rất là nhiều. Những tưởng hai con người mang nhiều tính cách trái ngược với nhau như vậy sẽ khó mà trò chuyện được, chứ đừng nói tới chuyện kết thân với nhau.
Nhưng rốt cuộc, tình bạn lẫn sự cạnh tranh vì võ thực giữa hai con người này đã kéo dài suốt mấy chục năm và vẫn chưa có dấu hiệu phai nhạt. Về tạo hình, Ryu được mệnh danh là cựu chiến binh vĩ đại bởi anh đã là nhân vật chính ngay từ phiên bản đầu tiên của Street Fighter. Trong lần đầu tiên xuất hiện trước công chúng, Ryu có vẻ ngoài mảnh khảnh và mặc bộ áo karate trắng rách tả tơi, đeo găng tay võ sĩ, ban đầu cùng màu với đôi dép đỏ. Theo thời gian, trong các phiên bản sau, Ryu ngày càng được thiết kế theo kiểu đô con hơn, cùng với mái tóc màu nâu, găng tay màu đỏ, đi chân trần. Ở trong phiên bản Street Fighter 5, Ryu càng ngầu đét hơn khi một trong các custom của Capcom tung ra cho phép võ sĩ này sở hữu bộ râu xồm xàm và phần trên cơ thể để trần để quay cơ bắp cuồn cuộn. Về phần Ken, có lẽ do sự phóng khoáng và vui vẻ trong tính cách nên anh ta lúc nào nhìn cũng trẻ trung. Dù tính đến năm 2021 thì ông chú này cũng đã ngót nghét năm 16 tuổi. Không giống như Ryu, Ken có mái tóc vô cùng lãng tử và những trận đấu ở trong game khiến Ken quyến rũ hơn bao giờ hết. Kazuya vs Heihachi trong Tekken. Mở màn cho các mối thù không đội trời chung ở trong thế giới game bằng mối quan hệ cha con thì kết thúc cũng nên như vậy nó mới hợp lý cha. Nếu như Alucard và Dracula chỉ xung đột với nhau về một quan điểm thì cha con nhà Mishima thực sự là những kẻ thù không đội trời chung. Chưa kể dòng họ Mishima trong Tekken cũng rất chi là khác người. Mọi sự bắt đầu khi giải đấu đầu tiên mang tên The King of the Iron Fist Tournament được tổ chức với số tiền thưởng cao không tưởng, với điều kiện nhà vô địch phải hạ được Heihachi Mishima. Sau hàng ngàn trận đấu diễn ra vòng quanh thế giới, chỉ còn lại 8 đấu sĩ bước vào vòng cuối cùng. Người đến vì tiền, kẻ đến vì báo thù, ai đó lại đến để chứng tỏ bản thân là đấu sĩ mạnh nhất. Nhưng ai cũng có câu chuyện riêng và đều có liên quan tới tập đoàn Mishima Zaibatsu. Mục đích cao nhất vẫn là đánh bại Heihachi trong giải đấu và đoạt lấy tập đoàn tài chính của gia tộc này. Đó là tiền đề cho các sự kiện sau này trong thế giới Tekken và dẫn đến việc thế giới bị phân cực thành hai phần riêng biệt trong Tekken 7. Kazuya Mishima là nhân vật chính trong phần đầu tiên, đồng thời hắn cũng chính là con trai của Heihachi Mishima. Không như cái mối quan hệ cha con khác, Kazuya hận Heihachi tới tận xương tủy bởi vì khi còn nhỏ đã nhìn thấy ông ta giết mẹ của mình. Thậm chí vài năm sau, Heihachi còn đích thân ném con trai của mình xuống vực vì cho rằng nó quá yếu để tồn tại. Mãi sau này khi Tekken 7 ra mắt, chúng ta mới biết được sự thật rằng Heihachi sợ hãi Jin ác quỷ trong Kazuya thức tỉnh và hủy diệt chính bản thân ông ta. Tuy nhiên nói thế nào đi chăng nữa thì do sợ chết nên quăng con trai mình xuống núi lửa để thử xem nó có phải nhân loại hay không thì quả là cực con mẹ nó phẩm rồi. Nhân quả tuần hoàn, sau khi chiến thắng Heihachi, Kazuya đã thẳng tay ném cha mình xuống vách núi như cái cách mà ông ta đã làm với Kazuya lúc 5 tuổi, sau đó chiếm lấy tập đoàn Mishima Zaibatsu. Nói chung, nhà Mishima là một gia đình cực phẩm đến độ tình yêu thuần khiết của cô võ sĩ Jun Kazama cũng không thể nào cảm hóa được sự độc ác và con quỷ ở trong người Kazuya Mishima. Thất vọng với tình yêu chân thành nhưng chỉ bị lợi dụng về thể xác mà không được hồi đáp đó, Jun đã dành hết tình yêu thương của mình dành cho cậu con trai Jin Kazama. Trong Tekken 2, khi Kazuya bị đánh bại bởi Heihachi và xác bị quăng vào miệng núi lửa, con quỷ trong người Kazuya thoát ra và muốn chiếm lấy cơ thể Jin làm vật ký sinh kế tiếp. Nhưng bằng tình yêu thương của người mẹ, Jun đã đánh bại con quái vật ấy để bảo vệ con của mình. Sau đó, cô mang theo Jin trốn đi, không còn dính dáng tới gia tộc Mishima và tập đoàn Mishima Zaibatsu nữa. Đáng tiếc, cuộc sống yên bình của mẹ con họ không kéo dài được bao lâu trước khi Jin Kazama bị lôi kéo trở lại vòng xoáy thù hận truyền kiếp của nhà Mishima. Nhìn chung, toàn bộ dòng game Tekken chủ yếu nói về các mối thù không đội trời chung giữa những người cha và con trai của họ, cũng như cách giải quyết mâu thuẫn thế nào cho nó ổn thỏa bằng nắm đấm. Chúng ta đã thấy Kazuya và Heihachi ném nhau vào núi lửa trong suốt các phiên bản đầu tiên. Thậm chí cho đến đoạn kết của Tekken 7, Kazuya một lần nữa lại đánh bại Heihachi và khiến ông già của mình bị nhấn chìm ở trong dung nham. Không ai nghi ngờ về việc Heihachi chắc chắn sẽ trở lại trong Tekken 8 vì cái trò comeback sau khi bị ném vào núi lửa đã trở thành một truyền thống thú vị của thương hiệu này. Nhưng điều người ta quan tâm chính là ông ta sẽ biến thành quỷ để tẩn cho cái thằng con trời đánh này một trận ra trò, hay là có điều gì thú vị hơn về gia tộc Mishima sẽ được giải đáp trong phần game kế tiếp. Hay da, sau khi xem xong những mối thâm thù này, tôi mới thấy quả thực có nhiều người sinh ra là để không thể hít chung một bầu không khí với nhau. Anh em còn biết mối thù nào không đội trời chung nữa không? Comment ngay bên dưới nha, biết đâu tôi sẽ có phần 2 đó. Còn bây giờ thì ngại gì mà không cho một like video. Hẹn gặp lại các anh em vào 18 giờ thứ 3, 5, 7 chủ nhật hàng tuần.